6 ngày sau, Đức Giêsu đem các ông Phêrô, Giacôbê và Gioan là em ông Giacôbê đi theo mình. Người đưa các ông đi riêng ra một chỗ, tới một ngọn núi cao, rồi người biến đổi hình dạng trước mặt các ông. Dung nhan người chói lọi như mặt trời, và y phục người trở nên trắng tinh như ánh sáng. Và bỗng các ông thấy ông Mô-sê và ông Elia hiện ra đàm đạo với người. Bấy giờ ông Phêrô thưa với Đức Giêsu rằng: Lạy Ngài, chúng con ở đây thật là hay. Nếu Ngài muốn, con xin dựng tại đây 3 cái lều, một cho Ngài, một cho ông Mô-sê và một cho ông Elia. Ông còn đang nói, chợt có đám mây sáng ngời bao phủ các ông, và có tiếng từ đám mây phán rằng: Đây là con yêu dấu của ta, ta hài lòng về người, các ngươi hãy vâng nghe lời người. Nghe vậy, các môn đệ kinh hoàng ngã sấp mặt xuống đất. Bấy giờ Đức Giêsu lại gần, chạm vào các ông và bảo: Trỗi dậy đi, đừng sợ. Các ông ngước mắt lên, không thấy ai nữa, chỉ còn một mình Đức Giêsu mà thôi. Đang khi thầy trò từ trên núi xuống, Đức Giêsu truyền cho các ông rằng: Đừng nói cho ai hay thị kiến ấy cho đến khi con người từ cõi chết trỗi dậy. Thưa anh chị em, khi mà dư luận xôn xao bàn tán về cuốn phim Tiếng chim hót trong bụi mận gai vẫn chưa dứt, thì ở trên các sạp báo của thành phố, ta lại đã thấy xuất hiện một cuốn tiểu thuyết mang tựa đề Cơn cám dỗ cuối cùng của Chúa. Mà như anh chị em biết, đó là cuốn tiểu thuyết làm nền cho một cuốn phim cùng tên và đã gây nên những phản ứng sôi nổi ở nhiều nơi trên thế giới. Có nơi người ta đã đập phá rạp hát, có nơi người ta muốn đốt luôn rạp hát chiếu cuốn phim đó. Thế thì tôi không muốn phân tích một cuốn tiểu thuyết trong thánh lễ đâu, nhưng tôi muốn gợi ý với anh chị em một điểm trong cuốn sách đó. Một điểm mà tôi tưởng rằng nếu ta không quan tâm, ta sẽ không nhận ra, và ta sẽ không hiểu được cái hướng suy nghĩ của tác giả, hay là hiểu sai đi. Và cũng chính từ điểm đó mà tôi tưởng rằng ta có thể dùng để suy nghĩ cho lời Chúa trong thánh lễ biến hình ngày hôm nay. Cái điều mà tôi muốn thưa với anh chị em đó là chủ nghĩa Messia, hay ta quen gọi là chủ nghĩa cứu thế, nó bàng bạc ở trong cuốn tiểu thuyết đó. Anh chị em biết là suốt mấy trăm năm trời, từ thời các ngôn sứ cho đến thời Chúa Giêsu, là người Do Thái sống mà luôn luôn mang trong lòng mình một ước mơ, một niềm hy vọng lớn lao về đấng Messia. Và vào thời Chúa Giêsu, trong khung cảnh mà đế quốc Roma thống trị dân Israel, thì nỗi ước mơ và niềm hy vọng ấy nó càng sùng sục và càng mãnh liệt hơn bao giờ hết. Người ta ước mơ sẽ có một đấng Messia đến giải thoát dân của Ngài. Đó là gọi là chủ nghĩa cứu thế. Và cái chủ nghĩa cứu thế thời Chúa Giêsu nó thường mang màu sắc chính trị và quân sự. Nghĩa là người ta tưởng tượng rằng đấng Messia ấy sẽ đập tan gông cùm của đế quốc Roma và sẽ đưa dân Do Thái lên vũ đài chính trị quốc tế. Và có nhiều phe nhóm thì chủ trương phải thực hiện cái chủ nghĩa Messia, chủ nghĩa cứu thế đó bằng con đường sức mạnh, bạo lực và quân sự. Cái nhóm đó người ta gọi là nhóm Zealot, Việt Nam mình gọi là nhóm nhiệt thành. Khi anh chị em hiểu được cái bối cảnh lịch sử lúc bấy giờ một chút như vậy đó, thì ta đọc cái cuốn tiểu thuyết, ta sẽ thấy nó xuất hiện ngay. Ở ngay những trang đầu tiên, ta đã thấy tác giả mô tả cái cảnh là người ta đi theo ra pháp trường, bởi vì hôm đó đế quốc Roma đóng đinh một tên tội phạm. Thế thì tội phạm ấy có thể là một anh thuộc nhóm Zealot, là một anh hoạt động cách mạng. Thế rồi cả những nhân vật như là Judas và Baraba
thì cũng được trình bày như là những người ở trong nhóm Giê-lốt đó. Và nếu anh Ba-ra-ba, anh ta có bị đế quốc Roma bắt bớ là bởi vì anh ta hoạt động cách mạng chống nhà nước. Và Giu-đa, hắn ấy phản bội Chúa Giêsu không phải là theo cái nghĩa ta thường hiểu, nhưng là bởi vì hắn ấy nuôi cái tham vọng theo kiểu của Giê-lốt, và hắn không tìm thấy được nơi Chúa Giêsu cái ước mơ đấy, cho nên hắn phản bội. Anh chị em hiểu như vậy thì ta đọc cái cuốn tiểu thuyết đó, ta sẽ thấy được cái hướng suy nghĩ của nó. Trong một bối cảnh chính trị và xã hội như vậy, thì Chúa Giêsu xuất hiện với một dung mạo Mê-si-a hoàn toàn khác, không phải như người ta ước mơ. Cái đường lối Ngài đi lại là đường lối của người tôi tớ đau khổ Chúa Gia-vê, và Ngài chọn lựa con đường thập giá. Ngay từ những trang đầu tiên trong cuốn tiểu thuyết này, ta đã gặp cái hình tượng mô tả về một Giêsu là một anh thợ mộc và đang đóng cây thập giá. Anh ta đóng cây thập giá để anh đưa cho đế quốc Roma đóng đinh cái tên Giê-lốt. Cái hình tượng nó diễn tả chọn lựa của Chúa Giêsu với con đường thập giá. Và Ngài đi khắp nơi để rao giảng nước trời, để rao giảng tình thương, một tình thương đến mức độ cuối cùng là tha thứ cho cả kẻ làm hại mình. Nhưng mà chính vì thế mà Ngài trở thành kẻ cô đơn. Ngài bị người ta coi là mát nặng. Và cái con đường của Ngài đi người ta không thể nào chấp nhận được. Hơn thế nữa, người ta còn cho rằng Ngài cộng tác với đế quốc Roma. Là bởi vì khi Chúa Giêsu rao giảng về một nước trời xa xăm nào đó, và khi Ngài kêu gọi người ta yêu thương đến mức độ tha thứ cho cả kẻ thù, thì có phải là Ngài gieo rắc một hệ ý thức làm cho dân Do Thái hướng về cõi trời xa xôi, mà quên đi cái thực tại đau lòng đế quốc Roma nó đang tạo ra cho dân tộc. Cho nên người ta có thể coi là Ngài cộng tác với đế quốc. Mà chính vì thế, Chúa Giêsu trở thành một người hùng cô đơn, bị nhân dân ruồng bỏ, và cuối cùng chết đơn côi trên thập giá. Tôi mượn cái hình ảnh của cuốn tiểu thuyết mà nó có thể sẽ gây xáo động ở trong thành phố đó, để nhắc với anh chị em cái bối cảnh lịch sử xã hội lúc bấy giờ. Và chính trong cái bối cảnh ấy, ta sẽ hiểu một cách sâu sắc hơn ý nghĩa cuộc biến hình của Chúa Giêsu. Anh chị em đừng quên rằng sau cuộc biến hình ấy, Chúa Giêsu sẽ tiếp tục con đường đi lên Jerusalem, để nơi đó Ngài chịu đóng đinh. Anh chị em đừng quên rằng ba tông đồ được chứng kiến cuộc biến hình thì cũng sẽ là ba tông đồ chứng kiến cơn hấp hối đau thương của Chúa Giêsu trong vườn Gethsemane. Nghĩa là làm sao? Là bởi vì làm sao mà người ta tin được rằng con người bị nhân dân ruồng bỏ, khi con người bị kết án và chết như một tên nô lệ, con người ấy lại là đấng Mê-si-a được? Làm sao mà người ta tin được rằng cái nẻo đường thập giá mà Chúa Giêsu chọn lại là nẻo đường giải thoát nhân loại được? Thế thì chính lúc ấy cuộc biến hình xuất hiện. Cuộc biến hình xuất hiện với lời chứng của cả truyền thống cựu ước mà đại diện là Môi-sen và Ê-li-a. Và hơn nữa là chính Thiên Chúa làm chứng rằng con người Giêsu này chính là đấng Mê-si-a, và nẻo đường thập giá Ngài đi là nẻo đường nằm trong kế hoạch và chương trình giải thoát của Thiên Chúa. Để một khi các tông đồ xác tín như vậy, không phải chỉ là xác tín bằng trí tuệ, nhưng mà là xác tín bằng tất cả con người, thì các tông đồ có đủ can đảm mà đi với Chúa Giêsu trên con đường thập giá đó. Và quả thật, cho dẫu có những giây phút yếu đuối và ngã lòng, nhưng mà cuối cùng các tông đồ đã chung tín với Chúa Giêsu cho đến cùng. Thì thưa anh chị em, khi ta suy nghĩ như vậy, ta sẽ thấy cái con đường thập giá chính là nẻo đường đưa ta tới chỗ tham dự vào cuộc biến hình của Chúa Giêsu.
Và vì thế, nếu ngày hôm nay mà mình mừng kính cuộc biến hình với tất cả con người của mình muốn tham dự vào đó, thì mình cũng đừng quên rằng phải chia sẻ cái mầu nhiệm thập giá với Chúa Giêsu. Nhưng mà chia sẻ thập giá đó cụ thể cách nào? Tôi lại mượn cái hình tượng của Nikos Kazantzakis, là tác giả của cuốn tiểu thuyết này, nhưng mà trong một cuốn sách khác, để gợi ý với anh chị em. Theo lịch sử cuộc đời Thánh Francisco đó, thì kể rằng từ ngày 15 tháng 8 cho đến ngày 30 tháng 9, Thánh Francisco Assisi, mà chúng ta vẫn gọi là Francisco khó khăn, Ngài đi lên trên ngọn núi Alverne để tĩnh tâm. Ở đó, Francisco sống trong một hốc đá hoàn toàn cô quạnh và hiến tất cả thời giờ cho việc cầu nguyện. Trong thời gian đó, đến ngày 14 tháng 9 là ngày lễ suy tôn thánh giá, Francisco mới cầu xin với Chúa, xin cho Ngài được cảm nghiệm trong thân xác của mình tất cả những nỗi đau đớn mà Chúa Giêsu đã chịu trong thân xác của Chúa để cứu chuộc nhân loại. Thì Chúa đã nhận lời Francisco, và Chúa đã in 5 dấu thánh trên thân xác của Ngài. Một vết thương xuất hiện ở bên cạnh sườn, giống như là vết thương ở cạnh sườn Chúa vậy. Và trên 2 bàn tay, 2 bàn chân của Thánh Francisco cũng xuất hiện những vết thương. Những vết thương rất là đau đớn, nhức nhối, và làm cho Ngài phải chịu mãi cho đến khi nhắm mắt lìa đời. Lịch sử kể lại rõ ràng như thế. Thế thì trong một cuốn sách viết về Francisco, thì ông tác giả này, ông ấy cũng diễn tả Francisco lên núi. Nhưng mà lên núi là để xua tan một cơn cám dỗ. Ông ta diễn tả Francisco bị cám dỗ về đức khiết tịnh, cám dỗ về tội xác thịt. Như bao nhiêu người, Francisco cũng là con người, và Ngài bị cám dỗ như mọi người. Mà để đánh tan cơn cám dỗ đó, thì Francisco ngay giữa mùa đông băng giá mà Ngài leo lên tận đỉnh núi đầy tuyết, và ở đó Ngài cởi bỏ y phục rồi lăn mình ở trên tuyết để cho cái lạnh, cái đau đớn đó, cái buốt da buốt thịt ấy nó xua tan cơn cám dỗ. Francisco mê đi bởi vì đau đớn quá. Ấy thế mà trong cơn mê thì bàn tay của tiềm thức đã thúc đẩy Francisco bốc lấy những nắm tuyết chung quanh mà nặn nên những hình người nho nhỏ, và cuối cùng xếp lại thành một gia đình có vợ, có chồng, có con cái. Anh chị em thấy nó kinh khủng. Cái cách diễn tả của ông tác giả nó độc đáo ở chỗ đó. Ông ấy diễn tả một cái cơn cám dỗ kinh khủng, nhưng mà Francisco đấu tranh đến cùng. Và bây giờ ta kết hợp 2 hình ảnh đó lại, anh chị em sẽ thấy hay lắm. Francisco được in 5 dấu thánh nghĩa là gì? Nghĩa là Ngài chia sẻ trọn vẹn mầu nhiệm thập giá của Chúa Giêsu. Và chia sẻ mầu nhiệm thập giá qua cái hình tượng tôi vừa kể nghĩa là gì? Nghĩa là Ngài đi vào trong cuộc đấu tranh giữa xác thịt và tinh thần, và cố gắng làm sao để cho tinh thần điều hành xác thịt, chứ không để cho xác thịt nó khống chế tinh thần. Mà muốn như vậy, Ngài phải trải qua một cuộc đấu tranh, và là một cuộc đấu tranh rướm máu. Đấy chính là cái con đường chia sẻ thập giá mà Chúa mời gọi chúng ta đi hôm nay. Mỗi một người trong anh chị em, chúng ta đi vào trong cuộc đấu tranh xác thịt và tinh thần ấy. Cái đích điểm cuộc đời người Công giáo là được tinh thần hóa, là để tinh thần hoàn toàn điều hướng xác thịt, và không để cho xác thịt khống chế tinh thần. Và muốn đạt đến mức độ đó là chúng ta phải trải qua một cuộc đấu tranh, một cuộc đấu tranh nội tại nơi lòng ta, một cuộc đấu tranh âm thầm nhưng mà rất mãnh liệt, một cuộc đấu tranh lộ ra trong những chọn lựa hàng ngày, từ nho nhỏ cho đến những chọn lựa lớn hơn. Chính trong cái cuộc đấu tranh xác thịt và tinh thần ấy
mà chúng ta chia sẻ mầu nhiệm thập giá của Chúa Giêsu trong niềm hy vọng để tham dự vào cuộc biến hình của Ngài. Thì ước gì lời Thánh Phêrô nói hôm nay sẽ còn vang vọng bên tai chúng ta để trở thành một lời khuyến khích ta mãi trên con đường theo Chúa. Anh chị em hãy nhìn vào Đức Kitô như ngọn đèn sáng soi nơi u tối, chờ ngày bừng sáng và sao mai sẽ cháy bừng rực rỡ trong lòng anh em. Amen. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.